Nhĩ tý thiệt thân ý thức giới, lìa tự tánh nhĩ thức giới vân vân, chân như nhĩ thức giới vân vân là Phật Pháp. Nhãn xúc lìa tự tánh nhãn xúc, chân như nhãn xúc là Phật Pháp. Nhĩ tý thiệt thân ý xúc, lìa tự tánh nhĩ xúc vân vân, chân như nhĩ xúc vân vân là Phật Pháp. Các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra, lìa tự tánh các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra, chân như các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra là Phật Pháp. Các thọ do nhĩ tý thiệt thân ý xúc làm duyên sanh ra, lìa tự tánh nhĩ xúc làm duyên sanh ra các thọ vân vân, chân như nhĩ xúc làm duyên sanh ra các thọ vân vân là Phật Pháp. Địa giới, lìa tự tánh địa giới, chân như địa giới vân vân là Phật Pháp. Thủy hòa phong không thức giới, lìa tự tánh thủy giới vân vân, chân như thủy giới vân vân là Phật Pháp. Nhân duyên, lìa tự tánh nhân duyên, chân như nhân duyên là Phật Pháp. Đẳng vô gián duyên, sở duyên duyên, tăng thượng duyên, lìa tự tánh đẳng vô gián duyên vân vân, chân như đẳng vô gián duyên vân vân là Phật Pháp. Vô minh, lìa tự tánh vô minh, chân như vô minh là Phật Pháp. Hành thức danh sắc lục xứ, xúc thọ ái thủ hữu, sanh lão tử sầu than khổ ưu não, lìa tự tánh hành vân vân, chân như hành vân vân là Phật Pháp. Lại nữa, thiện hiện sắc uẩn, pháp tánh không biên giới, thọ tưởng hành thức uẩn, pháp tánh không biên giới, nhãn xứ pháp tánh không biên giới, nhĩ tỷ thể thân ý xứ pháp tánh không biên giới, sắc xứ pháp tánh không biên giới, thanh hương vị xúc pháp xứ pháp tánh không biên giới, nhãn giới pháp tánh không biên giới, nhĩ tỷ thiệt thân ý giới pháp tánh không biên giới, sắc giới pháp tánh không biên giới, thanh hương vị xúc pháp giới pháp tánh không biên giới, nhãn thức giới pháp tánh không biên giới, nhĩ tỷ thiệt thân ý thức giới pháp tánh không biên giới, nhãn xúc pháp tánh không biên giới, nhĩ tỷ thiệt thân ý xúc pháp tánh không biên giới. Các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra, pháp tánh không biên giới. Các thọ do nhĩ tỷ thiệt thân ý xúc làm duyên sanh ra, pháp tánh không biên giới. Địa giới pháp tánh không biên giới, thủy hỏa phong không thức giới pháp tánh không biên giới. Nhân duyên pháp tánh không biên giới, đẳng vô gián duyên, sở duyên duyên, tăng thượng duyên pháp tánh không biên giới. Vô minh pháp tánh không biên giới, hành thức danh sắc lục xứ xúc thọ ái thủ hữu sanh lão tử sầu than khổ ưu não pháp tánh không biên giới. Lại nữa, thiện hiện sắc uẩn không pháp tánh không biên giới, thọ tưởng hành thức uẩn không pháp tánh không biên giới, nhãn xứ không pháp tánh không biên giới, nhĩ tỷ thiệt thân ý xứ